Phim Chốn Nhân Gian của Triệu Lệ Dĩnh và Lục Nghị đã công chiếu trên đài truyền hình vệ tinh Chiết Giang. Với dàn diễn viên nổi tiếng diễn xuất rất tốt, rất đáng xem. Triệu Lệ Dĩnh đã thay đổi cách diễn giải của mình bằng cách vào vai một cô gái giàu có trở thành chiến binh. Sự biến đổi của Đào Hân Nhiên thành một nhân vật phản diện đen tối thật đáng kinh ngạc. Và các chi tiết về Thượng Hải vào những năm 1930 được phục dựng một cách hoàn hảo. Xem cách phụ nữ viết lại định nghĩa của thời đại bằng súng bắn tỉa. Hai nhân vật nữ chính từ bạn thân trở thành kẻ thù không đội trời chung, và 72 bộ trang phục lộng lẫy che giấu bí mật về quá trình trưởng thành của họ. Khi phấn má và son môi được lau sạch và khẩu súng được cầm lên, huyền thoại về thời kỳ hỗn loạn đã vượt quá 1,5 tỷ lượt xem và đang chờ bạn chứng kiến. Trong khi thị trường phim truyền hình trong nước tiếp tục khám phá những khả năng mới cho chủ đề chiến tranh gián điệp, tính cho khán giả một tác phẩm chân thành kết hợp giữa sự đổi mới và chiều sâu với góc nhìn độc đáo của phụ nữ và dàn diễn viên thực lực. Bộ phim được đạo diễn bởi Từ Kỷ Châu, đạo diễn thiên tài của Con Số Không Thể Quên, và các bạn diễn là Triệu Lệ Dĩnh, Lục Nghị, Đào Hân Nhiên và nhiều diễn viên khác. Kể từ lần phát sóng đầu tiên, bộ phim đã đứng đầu bảng xếp hạng với tỷ suất người xem là 0,684% và đã gây ra những cuộc thảo luận sôi nổi vì sự chú ý tỉ mỉ đến các chi tiết lịch sử. Các nhân vật Nhật Bản trong phim giao tiếp bằng tiếng Nhật và trang phục mô phỏng chính xác thời trang thượng. Dê Hải vào những năm 1930, thậm chí cả những trang phục như quần đùi và khăn choàng lông cũng được hỗ trợ bởi hình ảnh lịch sử có thật. Câu chuyện bắt đầu với cảnh Lam Yến Chi, do Triệu Lệ Dĩnh thủ vai, con gái của một chủ ngân hàng, vô tình cầm nhầm một hộp phấn má hồng chứa thông tin tình báo của quân đội Nhật Bản, đầy ngoạn mục của một người phụ nữ trong thời kỳ hỗn loạn. Không giống như những bộ phim truyền hình chiến tranh gián điệp truyền thống, nơi đàn ông thống trị các trò chơi quyền lực, Erukie táo bạo áp dụng cấu trúc nhân vật nữ chính kép, Lam Yên Chi, do Triệu Lệ Dĩnh thủ vai. Từ một cô gái nhà giàu ngây thơ trở thành một chiến binh cộng sản kiên cường, trong khi Phùng Mạn Na, do Đào Hân Nhiên thủ vai, rơi vào vực thẳm trả thù vì những thay đổi lớn trong gia đình cô. Sự đan xen số phận của hai người phụ nữ, từ bạn thân thành kẻ thù, cho thấy rõ bản chất con người bị chiến tranh xé nát. Đạo diễn Từ Kỷ Châu thừa nhận rằng kiểu thiết kế mối quan hệ nhân vật va chạm về tư duy giữa sinh viên khoa học và sinh viên nghệ thuật tự do này nhằm phá vỡ khuôn mẫu tường thuật đơn giới tính của phim chiến tranh gián điệp. Diễn xuất phá cách của Triệu Lệ Dĩnh đã được cả ngành công nghiệp công nhận. Để vào vai một điệp viên, cô đã được huấn. Vở kịch khắc họa chính xác những điểm nổi bật của cô gái thiên tài, từ việc sử dụng thính giác khiếm thị để phân biệt bạn và thù cho đến cách bình tĩnh phân tích trí thông minh. Chu Vũ Hạo, một điệp viên ba mang do Lục Nghị thủ vai, tạo nên sự tương phản với sự điềm tĩnh và quyến rũ của một lái xe già. Trạng thái tâm lý phức tạp của ông khi phải di chuyển giữa Ủy ban Kiểm soát quân sự, chế độ bù nhìn Nhật Bản và đảng của chúng tôi rõ ràng có nhiều lớp. Điều đáng nói là Đào Hân Nhiên đã kiên trì thực hiện một số lượng lớn các cảnh bùng nổ cảm xúc trong thời gian mang thai. Sự biến đổi biểu cảm cực nhỏ của Phùng Mạn Na từ tiếng gầm tuyệt vọng đến nụ cười nham hiểm trong quá trình biến hình thành ác quỷ khiến khán giả gọi cô là một nhân vật phản diện kinh điển khác sau An Linh Dung. Vở kịch thể hiện sự khám phá táo bạo trong việc kết hợp thể loại. Từ Kỷ Châu lồng ghép cuộc phiêu lưu đầy nhiệt huyết của One Piece vào cốt truyện. Yến Chi và Chu Vũ Hạo chuyển từ việc khám phá sự thật của nhau sang chiến đấu cùng nhau như một cặp kẻ thù vui vẻ, đưa những yếu tố hài hước nhẹ nhàng vào cốt truyện căng thẳng. Những cảnh như vụ trộm hộp phấn trong tiệc sinh nhật của gia đình họ Phùng và cảnh Tống Miên giả vờ câm điếc khi bị mắng không chỉ giữ nguyên được trò chơi trí tuệ của thể loại chiến tranh gián điệp truyền thống mà còn xóa tan sự nặng nề của thể loại này bằng những chi tiết sống động. Các nhà sử học chỉ ra rằng các yếu tố như phấn má hiệu Suami và đèn giao thông bến Thượng Hải xuất hiện trong vở kịch đều được đội ngũ sản xuất phục chế chính xác sau khi tham khảo một lượng lớn tư liệu lịch sử. Ngay cả địa vị nổi bật của gia tộc Lan trong thế giới tài chính của Thượng Hải cũ cũng được ghi chép lại đầy đủ. Trước tranh cãi về tình trạng thần tượng hóa phim chiến tranh gián điệp trong những năm gần đây, Eruke đã đưa ra câu trả lời khác biệt. Bộ váy và mũ nồi chỉnh chu của Triệu Lệ Dĩnh không chỉ phù hợp với bản sắc nhân vật qua 72 bộ trang phục thay đổi,
Phong cách áo khoác dài của Lục Nghị lấy cảm hứng từ Casalan, nhưng bỏ đi thiết kế hành động cường điệu trong các cảnh đấu súng. Thay vào đó sử dụng giao tiếp bằng mắt để truyền tải chiến tranh tâm lý của nhân viên tình báo. Khái niệm ngoại hình phục vụ cho câu chuyện đã giúp bộ phim được khán giả trẻ tuổi coi là cẩm nang thời trang của Trung Hoa Dân Quốc. Khi cốt truyện đi sâu hơn, những đoạn như việc Lam Yến Chi tái thiết đức tin sau khi chứng kiến sự hy sinh của đồng đội, và sự thức tỉnh bi thảm của Phùng Mạn Na khi cô ám sát Tiên Đạo Phong, đang xen chặt chẽ vận mệnh cá nhân với lòng yêu nước. Đặc biệt, những khoảnh khắc nổi bật như cảnh Lam Trường Minh nhảy từ trên tòa nhà xuống để bảo vệ con gái và cảnh Phùng Mạn Na làm hòa với Yến Chi trước khi chết đã tái hiện lại giá trị biểu đạt của bộ phim Chi. Ến tranh gián điệp với sự căng thẳng cảm xúc độc đáo của người phụ nữ nói, khi cô ấy lau son môi và cầm khẩu súng bắn tỉa. Cô ấy không chỉ làm thay đổi hình ảnh của một điệp viên, mà còn cả định nghĩa về phụ nữ thời bấy giờ. Hiện tại, lượng phát sóng trực tuyến của Eruge đã vượt quá 1,5 tỷ và được Downburn.7,2 điểm. Trở thành kiệt tác về chủ đề điệp viên được đón nhận nồng nhiệt trong những năm gần đây. Tác phẩm sáng tạo này, phân tích dòng chảy lịch sử thông qua sự trưởng thành của phụ nữ, đang chứng minh một cách mạnh mẽ rằng những tác phẩm kinh điển thực sự không bao giờ sợ phá vỡ thói quen. Đối với những ai muốn cảm nhận sự ấm áp của nhân loại trong lý luận đau đầu và khám phá cảm hứng thời trang trong những nếp gấp của lịch sử, thì huyền thoại Thượng Hải năm 1937 này rất đáng để nhấn nút phát. Chung nhân gian của Triệu Lệ Dĩnh sắp ra mắt. Nhiều tính cách của du lịch mạng, nhân cách phân liệt tập thể. Triệu Lệ Dĩnh khóc lóc hỏi tôi là ai, tiết lộ cuộc chiến nội tâm cá nhân, khi nhân cách thứ cấp giả hiểu điêu điên cùng loại bỏ 5 cái tôi khác. Cô phát hiện ra rằng mình là người nên bị xóa sổ nhất. Cuộc đấu tranh đau lòng của tôi yêu bản thân mình, nhưng tôi phải tự tử làm khán giả đau đớn trong đống đổ nát của thế giới mạng. Đạo diễn Từ Băng che giấu căn bệnh tâm lý của con người hiện đại, thay vì loại bỏ nhân cách, tốt hơn là hòa giải với mọi bản ngã. Bộ phim truyền hình ly kỳ Thế giới nội tâm, có sự tham gia của Triệu Lệ Dĩnh sẽ ra mắt trên Iki vào tháng 5 và kênh đặt vé đã mở. Bộ phim không chỉ khiến khán giả phải thốt lên tôi đã xem trailer không dưới 10 lần, mà còn được kỳ vọng rất cao sẽ là vua phim truyền hình năm 2025. Nhân vật do Triệu Lệ Dĩnh thủ vai trong phim điên rồ đến mức nào? Tình yêu tự tử gây trong thế giới mạng đau lòng đến mức nào? Một cơn bão hồi hộp về cuộc nội chiến tính cách đã diễn ra. Bối cảnh cốt truyện của Interworld có thể được mô tả lại mở mang trí óc. Giả Tiểu Đao, do Triệu Lệ Dĩnh thủ vai. Bề ngoài là một hành khách đi xe ôm, nhưng thực chất lại là một trong những nhân vật phụ của nhân vật nam chính Từ Thiên, do Ân Phương thủ vai. Nhân cách thứ cấp này không chỉ có ý thức độc lập mà còn tin chắc rằng mình chính là thân thể gốc thực sự. Anh ta thậm chí còn được một nhà tâm lý học giao nhiệm vụ để loại bỏ 5 nhân cách còn lại. Khi cô ấy hoàn thành nhiệm vụ, cô ấy vô cùng kinh hoàng khi phát hiện ra rằng cuối cùng cô ấy chính là người bị xóa sổ. Tôi đã yêu chính mình, nhưng tôi phải tự sát. Câu thoại đầy cảm xúc cực kỳ mâu thuẫn này đủ khiến khán giả rùng mình chỉ qua phân cảnh trong trailer khi Triệu Lệ Dĩnh rơi nước mắt hỏi tôi là ai. Điều thậm chí còn đáng kinh ngạc hơn nữa là bộ phim đã khởi đấu tranh tâm lý thành hình ảnh trực quan. Từ thành phố mạng sáng đầy neon đến thế giới tận thế đầy đổ nát, mỗi không gian tương ứng với một khía cạnh khác nhau của tính cách. Ví dụ, Vương Dương Minh do Trương Nhất Sơn thủ vai đang hút thuốc một cách u ám ở ghế sau xe. Trong khi Thi Y bản do Chu Nhất Vĩ thủ vai lại có vẻ mặt cao có và khí chất mạnh mẽ, những nhân vật này vừa là nhân cách phân liệt của Từ Thiên, vừa là kẻ thù và đồng chí của Giả Tiểu Đa. Biên kịch Từ Băng, đạo diễn Gareth E. và Newwork đã thể hiện sự kết hợp nhuần nhuyễn giữa tâm lý hồi hộp khoa học viễn tưởng phiêu lưu lần này. Chẳng trách cư dân mạng thốt lên. Vòng lặp thời gian của Steverin là gì? Interworld cho phép các nhân vật đấu đá trực tiếp. Kỹ năng diễn xuất của Triệu Lệ Dĩnh đã đạt đến mức biến thái trong thiên hạ đệ nhất. Sự mỹ nhân điên cuồng thật đáng kinh ngạc. Trong đoạn giới thiệu,
Cô ấy cầm dao và la hét trong không gian ảo ở giây trước. Và cuộn tròn trong một góc thực tế, run rẩy và khóc ở giây tiếp theo. Ngay cả đạo diễn Từ Băng cũng không khỏi khâm phục sự phân chia này. Cô ấy không phải đang diễn một nhân vật, mà chính là nhân vật đó. So với những vai diễn trước đây của cô, sự nhẫn nại của Minh Lan trong Ngày biết rõ số mệnh và sự tuyệt vọng của Hách Tú Bình trong Ngày điều 20. Cuộc đấu tranh tự hủy hoại bản thân lần này của Giả Tiểu Đa đơn giản là chạm đến trái tim khán giả. Đặc biệt là cảnh cô cười khẩy nhìn vào gương, bình luận tràn ngập. Dĩnh Bảo sắp biến thành ác quỷ rồi. Một đội hình điên rồ gồm toàn những diễn viên có kỹ năng diễn xuất tuyệt vời, Ân Phương và Trương Nhất Sơn đều có tính cách phân liệt. Ngoài Triệu Lệ Dĩnh, diễn xuất của giải trí Trung Quốc, Su Tian, do In Phan thủ vai, có 6 nhân cách ẩn giấu trong một cơ thể. Và anh ta dễ dàng chuyển đổi từ một người lái xe bối rối thành một người đàn ông hoang tưởng. Trương Nhất Sơn xuất hiện với vẻ ngoài thân thiện như một chàng trai trẻ u ám. Thậm chí cả biểu cảm nhỏ của anh khi hút thuốc cũng gender. Bộ phim Nghề thi y bổn kỳ của Chu Diệt Vĩ thậm chí còn đóng góp cảnh gây giết người bằng ánh mắt nổi tiếng. Ngay cả Đổng Tử Kiên, người xuất hiện đặc biệt trong phim, cũng nói đùa, sau khi quay xong bộ phim này, tôi gần như đã đi gặp bác sĩ tâm lý. Đạo diễn Từ Băng còn chôn giấu một sợi dây ẩn. Hoàn cảnh khó khăn của từng nhân vật trong vở kịch phản ánh những vấn đề tâm lý của con người hiện đại, ám ảnh xã hội, lo lắng về bản dạng, tê liệt cảm xúc. Chẳng trách cư dân mạng nói đùa. Đây không phải phim hồi hộp, mà là chữa lành cho bản thân còn khó hơn cứu thế giới. Điều tàn nhẫn nhất của In The World không phải là bối cảnh gây đau não, mà là việc nó xé toạc những vết sẹo đau đớn nhất của con người hiện đại. Chẳng phải chúng ta cũng đang vật lộn trong không gian ảo kia của chính mình sao? Đóng vai một người trưởng thành ổn định về mặt cảm xúc vào ban ngày và chuyển đổi giữa nhiều tính cách khác nhau trên mạng xã hội vào đêm khuya. Nhưng câu trả lời mà bộ phim này đưa ra lại rất có sức chữa lành. Bản thân chính là nhà, thay vì hủy hoại tính cách của mình, tốt hơn hết là hãy hòa giải với mọi bản ngã. Nếu bạn đã xem bộ phim này, bạn muốn thích nhân vật nào nhất? Hãy thoải mái chia sẻ suy nghĩ của bạn về chương trình.